Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 7 Kiếm Lai 3D là hình ảnh đôi vợ chồng son đang ra ngoài, có vẻ như tương đối gấp gáp. Nhìn tư thế đi như bay này thì chứng tỏ thương thế của Ninh Diêu coi như khôi phục rồi. Như vậy, có thể đoán ra được là có khả năng cao nhà này đang đi đến nhà Lưu Tiện Dương để xem mấy món bảo vật mà hắn vừa sang nhà Trần Bình An khoe khoang lúc nãy. Trên đường đi, hai người nhìn thấy một nam tử áo trắng cao lớn, người này chính là em ruột của hoàng đế, cậu ruột của Tống Tập Tân, đồng thời là đại ly phiên vương Tống Trưởng Kính. Ông là một võ phu chính cảnh đỉnh phong, có sở thích là xây kinh quan và đánh hạ thiên tài, thiên kiêu. Vậy, xây kinh quan là gì? Thật ra, Tống Trưởng Kính là đại tướng quân của Đại Ly. Khi ông đánh trận thì những binh sĩ đối địch sẽ bị lấy thủ cấp và xếp thành từng toán núi nhỏ. Ông gọi thú vui đó là xây kinh quan. Lần này vào đây, mục đích của Tống Trưởng Kính là đón Tống Tập Tân về kinh đô, thuận tiện thì tỏ ra khinh thường chiến lược Tề Tịnh Xuân một chút, lại trao đổi chiêu thức với hộ sơn cung phụng của chính Dương Sơn là Phi Chân Hiệp Mộ Quyền một chút. Xong xuôi tất cả thì trước khi trở về, vị tướng quân này không ngờ mình lại bị đánh trong một trận gần hẹo ngay trước khi ra khỏi Ly Châu Động Thiên, mà người ra tay với ông chính là người đàn ông thoạt nhìn rất tầm thường, y là người định bán cá vàng cho Trần Bình An đã xuất hiện ở những tập trước. Cũng trong lúc ấy, ở một góc tại tiểu trấn, Tề Tịnh Xuân đến gặp chị Khuê. Đây xem như là lần cuối cùng mà vị tiên sinh này có thể che chở cho nàng. Bấy lâu nay, nàng vẫn luôn nghĩ mình mới là người chủ động ký khế ước với Trần Bình An nhân lúc mà hồn phách, tâm hồn của thiếu niên kia không được toàn vẹn. Thế nhưng hôm nay, thánh nhân Tề Tịnh Xuân mới nói rõ ra sự thật là năm đó nàng đã quá suy yếu, nên việc ký kết khế ước là do Trần Bình An chủ động, là do tâm thương xót và thiện lương của hắn đã chủ động chấp nhận khế ước mà nàng bị động phát ra. Mặc dù bất ngờ trước sự thật này, nhưng chị Khuê làm sao có thể bỏ qua những dằn vặt mà nàng đã phải chịu đựng suốt 3.000 năm qua. Nàng bỏ ngoài tai lời dặn dò của Tề tiên sinh rằng sau khi rời khỏi Ly Châu Động Thiên này thì kể cả tu luyện có thành tựu đi chăng nữa thì cũng nên cẩn thận, không thể tùy theo tâm tính mà gây thêm chuyện. Không chỉ vậy, chị Khuê lại chỉ coi là Tề Tịnh Xuân giống như cá nằm trên thớt, lúc này không động thủ mà chỉ nói đạo lý với nàng là biểu hiện của hồi quang phản chiếu, ông cũng chỉ là hấp hối mà thôi. Cho nên, cô nàng không chỉ mạnh miệng mà còn thực sự phản kháng, kết quả là vừa ra tay đã bị trấn áp trong vòng một chiêu. Khi này, Tề Tịnh Xuân mới nói là một thánh nhân bị trấn áp tại đây như ông cũng có thể tùy ý sinh sát nàng trong một ý niệm. Thì ngoài kia còn bao nhiêu người lợi hại hơn ông, nàng ra ngoài mà không biết ẩn nhẫn, không biết chừng biết mực thì kẻ khác đến làm thịt nàng thì ai sẽ ra tay cứu một kẻ vong ân phụ nghĩa, một kẻ thân mang đầy nghiệp chướng như nàng. Rốt cuộc, chị Khuê mặc dù biểu hiện ra nghe lời nhưng vẫn đâm chọc Tề tiên sinh rằng một kẻ như đồ sứ vỡ là Trần Bình An thì ngài làm như mặc kệ, chỉ có hạng người thông minh như Triệu Diêu, tài trí như Tống Tập Tân thì ngài dạy dỗ hướng dẫn. Hành động này chẳng phải là kiểu đầu cơ kiếm lời giống như thương gia mà người đọc sách cực kỳ coi thường hay sao? Nghe một lời này, Tề Tịnh Xuân bình thản đáp: thiên hành kiện, quân tử dĩ tự cường bất tức. Chị Khuê tất nhiên là đầu óc mịt mờ, không hiểu Tề tiên sinh nói như vậy là ý thế nào. Chuyển cảnh đến một nơi khác trong tiểu trấn, cuối cùng Nguyện Tú cũng xuất hiện, chắc chắn là fan của Tú Tú sẽ đông không kém gì fan Ninh Diêu. Lần đầu tiên Nguyện Tú gặp Trần Bình An là buổi tối, sau khi hắn được Ninh Diêu cho biết giá trị của xà đảm thạch. Nếu ai không nhớ thì đây chính là những viên đá ở đầu phim mà Tống Tập Tân ném vào mặt Trần Bình An. Sau khi biết được điều này, Trần Bình An đã mang sọt ra bờ sông nhặt đá xà đảm, mặc dù vết thương ở tay sâu đến tận xương mới chỉ được xử lý qua loa. Trên đường đi mò đá, Trần Bình An đã gặp một cô gái đang ngồi ăn bánh ngọt. Ở bên cạnh nàng là một chồng bánh ngọt cao như một toà núi nhỏ. Đặc biệt, cô nương này có vòng một, tâm hồn rất to. Sau khi nhặt được kha khá xà đảm thạch thì Trần Bình An nhớ ra ở dưới những tảng đá to thường có cá. Loại cá này dễ bắt lại ăn ngon nên hắn quyết định bắt một ít về nấu canh cho Ninh cô nương bồi bổ. Khoảnh khắc từ dưới ngẩng đầu lên, hắn thấy thiếu nữ khi nãy rất chăm chú nhìn vào chỗ cá mà hắn vừa bắt lên, lại còn khen ngợi hắn lợi hại. Thế là Trần Bình An liền hào phóng tặng cho cô nương có tâm hồn to tròn này mấy con cá, còn hắn thì bây giờ mới phát hiện ra vết thương ở tay đã quá lâu. Mặc dù hắn đã lấy thảo dược cầm máu ngay tại đấy để đắp vào hết vết thương nhưng lại không có gì để buộc vào vết thương nhằm giữ thuốc cố định. Thật may là thiếu nữ khi nãy đã xé tay áo ra một đoạn vải cho Trần Bình An bù vào. Điều này làm hắn thầm cảm khái trong lòng là chất lượng vải thật là tốt, bằng không thì sẽ bị cặp loa kia làm căng rách mất. Tiếp theo, trong loạt hình ảnh mới nhất đã hé lộ một người xuất hiện bên cạnh Tề Tịnh Xuân, người này chính là Kiếm Linh, kiếm tỷ hay còn được gọi là người cầm kiếm. Tại đây, Tề tiên sinh đã thuyết phục nàng có thể quan sát Trần Bình An, dù sao đối với nàng mà nói, so sánh với việc ngủ say vạn năm và quan sát nhân sinh mười mấy năm thì việc sau tựa như một cái chớp mắt. Đến đây thì cũng hết tập 7 Kiếm Lai 3D. Các bạn chọn phe Ninh Diêu hay Nguyện Tú? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.